năm mới. Phụng trò chuyện hết. Xin chào. Lâu mới gặp. Tí ơi về con ơi. Trời ơi làm gì nó bu chật quá. Lâu quá mới gặp cô ơi. Rồi chúc cô nhiều sức khỏe nha. Dạ. Tạm biệt cô nha. Rồi tạm biệt cô ha. Chúc cô nhiều sức khỏe. Rồi cô Mi về rồi cả nhà ơi. Thank you.
Thank you.